Chào các bạn và chào mừng các bạn đến với vlog hôm nay của mình. Và hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đến Enoshima. Đây là một địa điểm du lịch rất là nổi tiếng, có thể đi và về trong ngày nếu các bạn ở Tokyo. Nơi này không chỉ nổi tiếng bởi những món ăn ngon, lịch sử và những bãi biển xinh đẹp, mà đây còn là nơi để cầu tình duyên rất là nổi tiếng. Và không phải tình yêu nam nữ, mà kể cả tình yêu đồng giới. Muốn biết tại sao? Hãy theo chân mình đến với nơi này nhé. Để đến được Enoshima, mình đi tàu từ ga Shinjuku ở Tokyo đến ga Katase Enoshima theo tuyến Odakyu. Và mình sẽ bắt đầu từ ga Katase Enoshima. Thì ga này như các bạn thấy là nó rất là đẹp và lộng lẫy, trông giống như là Long Cung như vậy. Lý do cho việc này là mặt tiền của ga được lấy cảm hứng từ truyện cổ tích Urashima Taro, chuyện kể về một anh ngư dân trẻ đã cứu một con rùa nhỏ khỏi đám trẻ con đang hành hạ nó. Vài ngày sau, một con rùa lớn ngoi lên và bảo với Urashima Taro rằng con rùa nhỏ chàng cứu là công chúa vua thủy tề. Để đền ơn, công chúa muốn mời chàng xuống Long Cung dự tiệc. Sau 3 ngày, Urashima Taro nhớ nhà nên xin phép cáo từ. Trước khi đi, công chúa vua thủy tề tặng cho chàng một chiếc hộp và dặn dù thế nào cũng đừng mở ra. Khi lên bờ, Urashima Taro phát hiện ra rằng đã 300 năm trôi qua và người thân của chàng đều đã mất. Buồn bã, chàng mở chiếc hộp, chỉ thấy một làn khói trắng bay lên và Urashima Taro đã biến thành một cụ già 300 tuổi. Và nếu như các bạn để ý kỹ thì trong ga này, ngay chỗ mặt tiền để đi vào, sẽ có 4 con rùa. Lý do có những con rùa này tại vì theo truyền thuyết Urashima Taro đã được rùa thần chở xuống dưới Long Cung. Khi ra khỏi nhà ga, nhìn ra bên phải là đã thấy đảo Enoshima ở đằng xa. Núi Phú Sĩ kìa các bạn, hôm nay gặp may rồi. Enoshima thật ra chỉ cách núi Phú Sĩ khoảng 70 cây số về phía tây tây bắc theo đường chim bay. Cho nên vào những ngày thời tiết trong xanh như thế này, có thể ngắm được núi Phú Sĩ từ đây. Và mình đang đứng ở cái công viên, có thể nhìn ra biển và có thể ngắm được cả núi Phú Sĩ ở đây. Hôm nay trời rất là đẹp cho nên là mình có thể thấy được núi, nhưng mà nó vẫn do cái hơi biển, hơi nước bốc lên nó vẫn hơi mờ một chút xíu, nên là nhìn trên camera hơi khó thấy, nhưng mà nếu như các bạn nhìn bằng mắt thường thì nó sẽ rất là đẹp, rất là hùng vĩ. Enoshima thì là một bãi biển rất là đẹp, không phải chỉ trong vòng mùa hè mới tấp nập mà cả mùa đông người ta cũng tới đây rất là nhiều. Như các bạn thấy ở bên kia có rất là nhiều người đang lướt sóng ở đây. Ok, để đến được đảo Enoshima ở làm đây thì mình phải đi qua cái cầu nó gọi là Enoshima Bentenhashi. Mình đi cái cầu này thì khoảng tầm 5 tới 10 phút là mình sẽ tới được cái đảo. Sau một chút lang thang thì mình đã đến địa điểm chính, Enoshima. Thì ngay lối vào của con phố chính ở cái đảo này, mình sẽ thấy được một cái cổng torii bằng đồng. Và vì lý do nó bằng đồng cho nên là nó mới có cái màu xanh là đồng oxy hóa đó, đặc trưng như thế này. Thì cái cổng này được xây từ năm 1821 và một trong số rất hiếm những cái cổng torii bằng đồng còn sót lại. Bởi vì đa số cổng bằng đồng hoặc là những cái thứ bằng kim loại ở chùa chiền hoặc là đền thờ đều đã bị trưng dụng trong Thế chiến thứ hai. Cổng này nó không phải được lãnh chúa xây mà là được người dân xây, nó là crowdfunding. Đó là lý do cho nên là những cái chỗ này là tên của những người đã đóng góp xây cái cổng này, cho thấy sự chịu chơi của những thương nhân thời xưa. Thì con phố mình đang đi ở đây nó tên gọi là Benzaiten Nakamise. Như các bạn thấy thì đây là con phố có từ thời Edo với rất là nhiều cửa hàng san sát nhau, và vì thế là có một khung cảnh rất là nhộn nhịp. Khung cảnh này thì từ thời Edo đến giờ nó vẫn y chang như hồi đó. Tuy nhiên thời Edo thì chỗ này nó có một cái đặc điểm rất là thú vị, đó là thời Edo thì người ta du lịch ta kiểm soát rất là chặt chẽ, cho nên là để mà đi du lịch thì phải xin giấy phép. Thì giấy phép dễ nhất là mình đi du lịch tâm linh, mình đến chùa mình cầu nguyện thì cái đó là giấy phép dễ xin nhất. Cho nên những địa điểm như thế này thật ra cũng là một địa điểm du lịch ăn chơi, ngụy trang là chỗ để mà đi đền chùa. Những cái chỗ này bây giờ thì phố này nó bán đồ ăn, đồ mỹ nghệ, thậm chí là những nhà trọ vẫn còn ở đây. Tuy nhiên là thời Edo thì nơi này còn là nơi phố đèn đỏ, là những người đàn ông từ Edo và đến đây để vui khỏe qua đêm.
Ok, đến đây thì nhiều bạn sẽ ghé qua các cửa tiệm mua đồ ăn hoặc là đi thẳng. Nhưng mà điểm thú vị ở những chỗ này thật ra chính là những cái ngã rẽ như thế này. Và khi bạn đi hết cái ngõ hẻm vừa rồi, bạn sẽ đến một cái không gian mở rất là đẹp. Bạn có thể ngắm được biển và bạn có thể ngồi đây thư giãn một chút xíu để thoát khỏi con phố đông đúc vừa rồi. When did we grow up? When did we start moving so slow? We used to run, we used to go. Hold up, just hold up. Ngồi ngắm biển một hồi thì đã đến giờ trưa, nghĩa là giờ ăn đã đến. Điểm ăn uống đầu tiên mình sẽ giới thiệu cho các bạn là Asahi Honten. Rất khó để bỏ lỡ chỗ này vì lúc nào cũng có hàng dài người chen chúc xếp hàng ở đây. Thì một trong những món ăn nổi tiếng ở đây đó là taco senbei. Nhưng mà taco thì bán quanh năm, nhưng mà vào mùa này thì nó chỉ giới hạn bán cái bản này thôi, cho mình đã mua cái bản giới hạn này. Thì nó là loại tôm này và có các cá cơm bao tử rất là nhiều màu sắc xung quanh. Thì những cái con này họ pha màu vào, thật ra thì nó sẽ màu trắng. Ok, giờ mình sẽ thử món này cho các bạn nhé. Giòn giòn mặn mặn mà nó không quá mặn. Có thể là cảm nhận rõ vị của cá và tôm. Wow, nếu các bạn tới đây thì nên thử món này. Thì đây chính là một trong những đặc sản khác của vùng này. Đây là gọi là bánh bao phu thê. Thì bánh màu nâu tượng trưng cho chồng, làm từ đường nâu lên men. Còn cái này là từ màu trắng là tượng trưng cho vợ, làm từ rượu sake lên men. Nhưng mà cái này thì là dành cho một cặp đôi, cho nên là mình sẽ mời bạn editor tới để cùng mình ăn cái này. Nhưng mà tôi đang edit cái video này mà. Thì cứ đến đi, có muốn bánh bao không? Đây liền. Khoan, sao? No homo. Các bạn, bây giờ thì mình đã đến chân của đền Benzaiten. Sau khi đi đến hết con phố thì mình đã đến cổng đền đầu tiên ở đây. Dù chỉ mới là cổng thôi, nhưng nó đã to lớn và uy nghi như thế này. Có hai cách để mình có thể đi lên được bên trên. Thì cách đầu tiên là mình có thể mua vé để đi thang máy từ đây lên đến đỉnh, hoặc là mình có thể đi bộ theo cổng chính. Thì mình sẽ đi bộ ở chặng đầu tiên, và chặng 2, chặng 3 mình sẽ đi thang máy. Và bây giờ mình sẽ đi đến đền của Benzaiten. Thì nữ thần ở đây là nữ thần nghệ thuật và thần chiến tranh. Tức là trong một thần là sẽ có 2 bản thể. Ngay từ khi bước lên là mình sẽ thấy tượng của thần. Thì nơi này vốn ban đầu là thờ thần Benzaiten, nhưng mà đây là một vị thần tới từ Ấn Độ du nhập vào. Chỗ này nguyên gốc là thờ 3 vị nữ thần biển. Hồi xưa trước thời Minh Trị thì Phật giáo và đạo Shinto của Nhật là một, cho nên là họ coi là 3 vị nữ thần biển cũng là hóa thân của thần Benzaiten. Và vì lý do đó cho nên là tất cả đều thờ chung một chỗ. Nhưng mà kể từ sau thời Minh Trị thì nơi này là trở thành tách biệt, là thờ thần Benzaiten riêng và thờ thần ở đạo Shinto riêng. Thì nơi này được chia thành 3 ngôi đền. Thì ngôi đền đầu tiên cũng là ngôi đền nổi tiếng nhất, tại vì nó cầu tiền tài. Tại vì chỗ này là cầu cho tiền tài, cho nên là ở đây có một hoạt động rất là thú vị, đó là rửa tiền. Thì mình sẽ cho tiền vào trong cái giá này, rồi sau đó mình sẽ rửa ở chỗ này. Thì cái đồng tiền này sẽ được coi là đồng tiền hộ mệnh để có thể thu hút những đồng tiền khác. Thì sau thời Minh Trị, khi Phật giáo và Shinto giáo tách nhau ra thì Benzaiten được thờ ở một chỗ riêng biệt ở trong chỗ này. Thì nó là cái tòa bát giác ở đằng kia. Trong chỗ này cấm chụp ảnh quay phim và phải mua vé mới được vào. Chỗ này vé một người là khoảng 200 yên.
Ở bên trong là tượng của Benzaiten với hai bản thể. Đây là thần Benzaiten là với bản thể là thần chiến tranh với 8 tay cầm 8 loại vũ khí. Ở đây là thần Benzaiten với bản thể là thử thần nghệ thuật và cầm cái đèn tỳ bà. Tượng của thần là khỏa thân. Nếu các bạn muốn đến đền thứ hai thì mình sẽ đi từ phía bên trái của đền thứ nhất, đi theo hướng này mình sẽ tới đền thứ hai. Nhưng mà trước khi đến đền thứ hai thì ở đây có một cái chỗ rút quẻ rất là thú vị, thì mình chỉ cần bỏ 200 miên vào là có thể rút một cái quẻ ở đây. Nhưng mà quẻ này đặc biệt ở chỗ đó là mình phải cho nó vào cái hồ nước ở đằng kia thì chữ mới hiện lên, thì mình mới biết được cái quẻ nó sẽ như thế nào. Ok, mình sẽ rút thử cho các bạn nha. Giờ mình bỏ 200 miên vào đây rồi sẽ thử rút. Ok, đây là quẻ của mình. Từ khi mình mở cái quẻ này ra thì không có gì hết, toàn bộ đều là giấy trắng. Và khi mà mình nhúng nó vào nước, chữ nó sẽ hiện ra. Đây là quẻ mà mình đã rút được. Đây là quẻ trung cát. Tức là ở bên Nhật thì đại cát nó là lớn nhất, thứ nhì là trung cát, thứ ba là tiểu cát, rồi tới cát, rồi tới hung và đại hung. Còn có vẻ như mình đã nói nhầm, ở đây thậm chí là có cả quẻ đại cát. Lần đầu tiên mình thấy quẻ này. Okay, nếu mà chẳng may mà bạn rút được quẻ hung thì bạn sẽ treo ở trên đền như thế này, treo ở đây để bạn không phải mang cái hung về nhà. Mọi người đang tụ tập lại để xem hoa đào nở sớm. Thì bây giờ chỉ mới là tháng 2, còn hoa đào thường thường sẽ nở vào cuối tháng 3 và đầu tháng 4. Đây là một cái hoa đào nở sớm rất là thú vị. Và bây giờ mình sẽ thử đi thang máy ở chỗ này để mình lên thẳng ở trên đền thứ hai luôn. Đây là bên trong cái chỗ thang máy. Trên đường đi thì họ sẽ chiếu sáng như thế này. Và mình có thể trả bằng cách quẹt thẻ tàu như thế này, khoảng 250 yên một người. Và đây là thang máy ngoài trời đầu tiên ở Nhật, và nó được mở vào năm 1959. Thì thang máy sẽ dẫn mình thẳng đến đền thứ hai ở chỗ này. Đền thứ hai là thờ vị nữ thần thứ hai trong 3 chị em. Thì vị thần được thờ ở đây là trong số 3 chị em là người xinh nhất, đẹp nhất và tài năng nhất. Đó là lý do chỗ này người ta dùng để cầu nhan sắc và cầu sự nổi tiếng. Và đây cũng là lý do mà những cái đoàn kịch Kabuki ngày xưa thường tới đây để cầu nguyện. Tức là những cái, nói cho dễ hiểu, thì là những ca sĩ hồi 200 năm trước tới đây để cầu nguyện cho sự nổi tiếng. Vì là nơi cầu cho nhan sắc và sự nổi tiếng, nên đây cũng là ngôi đền lộng lẫy nhất trong 3 ngôi đền chính ở đảo này. Từ phía cổng chính của đền, quay lại sau lưng là một địa điểm ngắm cảnh rất đẹp. Đây là nơi tổ chức đua thuyền buồm Olympic 1964 và 2020. Cho nên bạn có thể thấy là những giới chơi thuyền buồm đi lại ở đây rất là nhiều. Ở Nhật thì người ta có những cái tấm thẻ cầu nguyện như thế này, gọi là ema. Thì mỗi đền nó sẽ có một loại ema khác nhau, nhưng mà cái chỗ này là vì lý do là thần liên quan tới sắc đẹp, cho nên là ema riêng về sắc đẹp. Cho nên là ở đây nó có chữ Mỹ, nghĩa là xinh đẹp. Ở đây là cái loại thẻ cầu nguyện dành riêng cho nhan sắc và sự nổi tiếng. Ok, bây giờ mình sẽ đi thang máy chặng thứ 3, cũng là thang máy cuối cùng để phải lên được đỉnh của hòn đảo này. Enoshima có 3 thang máy theo 3 chặng. Đây là chặng cuối cùng. Chặng này sẽ đưa mình lên đến đỉnh của Enoshima, và đó là cái nơi mà mình có thể đến được cái đài quan sát cao nhất của toàn bộ khu vực này. Như các bạn có thể thấy thì cái ngọn hải đăng ở đằng kia trông nó rất là giống một cây nến, cho nên chỗ này nó còn được gọi là ngọn hải đăng cây nến biển. Đây là cái chỗ để mà mình tới cái ngọn hải đăng mà hay là cái đài quan sát để có thể thấy được toàn bộ hòn đảo. Nhưng mà tháng 2 thì sẽ ngoài cái chỗ ngắm cảnh thì nơi này nó sẽ là cái chỗ tổ chức chiếu sáng nữa. Như các bạn có thể thấy ở cái poster này thì từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 28 tháng 2 thì chỗ này sẽ tổ chức cái lễ hội chiếu sáng, cho nên là mình sẽ quay lại đây khi mà trời là tối
Còn bây giờ mình sẽ tiếp tục hành trình đến cái hang ở bên phía kia của hòn đảo. Và đó cũng chính là nơi khởi nguồn tâm linh cho toàn bộ hòn đảo này. Nếu mình đi xuống cái con đường này thì mình sẽ đến một trong những cái địa điểm ngắm cảnh đẹp nhất của Enoshima. Đó chính là núi đôi. Ok, chỗ bạn đứng ở đây thì có tên là Yamafutatsu. Nếu như mà dịch sát nghĩa thì nó có nghĩa là núi đôi, nhưng mà mình nghĩ là dịch đúng thì nó sẽ là nơi ngọn núi chia hai. Theo như lịch sử địa chất của khu này thì nơi này trước đây đã là một cái hang động khổng lồ, nhưng mà sau đó bị sóng biển ăn mòn dần. Cuối cùng cái hang động đó sụp xuống, tạo ra hai vực núi hai bên như thế này, trông như hai ngọn núi. Đó là lý do chỗ này được gọi là Yamafutatsu. Từ vực núi này mình tiếp tục đi xuống theo con đường này thì có thể sẽ tới được đền thứ ba. Trên đường đi thì có rất là nhiều những cái khu phố nhỏ với các nhà hàng cổ san sát như thế này. Trên đường mình đi thì những cái quán cổ, có những quán nó ghi là cổ tính 125 năm, san sát nhau xung quanh như thế này. Thực sự là rất là đẹp. Sau khi đi qua các dãy phố cổ, cuối cùng mình cũng đã đến được ngôi đền thứ ba. Okay, và đây là cái ngôi đền thứ ba, cũng là ngôi đền cuối cùng trong chuỗi 3 ngôi đền mình sẽ đến. Thì đây là đền thờ của người chị cả. Người chị cả là người trầm tính nhất trong 3 người chị, cho nên là cô ấy sẽ ở nơi yên tĩnh nhất của toàn bộ hòn đảo này. Và cái đền này cũng là cái đền nó không có được lộng lẫy giống như là 2 ngôi đền mình vừa mới đi qua, nhưng mà đây là ngôi đền rất là quan trọng để bảo vệ khỏi sóng dữ, là nơi để cầu nguyện đi biển bình an. Suốt hành trình của mình từ khi lên đảo đến giờ, có một điểm thú vị là hình ảnh rồng thần và thần Benzaiten luôn đi chung với nhau, thậm chí là trên tấm thẻ cầu nguyện của tất cả các ngôi đền. Nguyên nhân xuất phát từ một truyền thuyết, đó là thời cổ xưa có một con rồng 5 đầu cư ngụ ở đây. Nó thường tấn công và cướp phá làng mạc của người dân. Tuy nhiên, khi thần Benzaiten bắt đầu hạ phàm và cư ngụ ở hòn đảo này, con rồng đem lòng yêu say đắm vì nữ thần xinh đẹp. Nhưng thần nói rằng do rồng phá phách khắp nơi nên nữ thần không thể nhận lời yêu của rồng. Con rồng bèn hội tâm chuyển ý, trở thành vị thần bảo hộ cho người dân vùng này. Lúc bấy giờ, nữ thần mới đồng ý hẹn hò với con rồng. Vì truyền thuyết đó nên chỗ này nổi tiếng là cầu tình duyên rất linh nghiệm. Ở phía bên tay trái của ngôi đền thứ ba có một chỗ rất thú vị. Chỗ này có tên gọi là Long Cung. Đây là điện thờ dành riêng cho rồng thần sau khi rồng trở thành vị thần bảo hộ của vùng này. Ngay ở Long Cung thì sẽ có một cái ngã rẽ để đi vào cái địa điểm rất là thú vị dành cho cặp tình nhân. Thì cái địa điểm đó được gọi là đồi tình yêu. Thì tương truyền rằng cái nơi này chính là cái chỗ hẹn hò giữa Benzaiten và rồng thần. Để giữ cái truyền thuyết đó còn tiếp tục sống thì người ta làm một cái nơi gọi là chuông tình yêu. Thì cái chỗ này nó gọi là chuông tình yêu của rồng. Nơi này tọa lạc ở một ngọn đồi nhỏ hướng ra biển, rất đẹp và lãng mạn. Các cặp tình nhân thường đến đây để treo ổ khóa, rồi đứng dưới chiếc chuông gõ một tiếng để được thần linh chúc phúc. Sau khi rời khỏi đồi chuông tình yêu, mình tiếp tục đi xuống về phía bên kia của hòn đảo. Đây cũng là một địa điểm cực kỳ nổi tiếng trên Instagram, với nhiều người thán phục là đẹp như trong anime. Mà đúng là đẹp như trong anime thật, vì Enoshima được lấy bối cảnh cho nhiều bộ anime nổi tiếng, ví dụ như Seishun Butayaro, Ochi the Rock, Tari Tari. Thậm chí, biểu tượng 3 hình tam giác tượng trưng cho 3 chiếc vảy rồng của gia tộc Hojo từng thống trị vùng này cũng từng xuất hiện trong tựa game nổi tiếng Legend of Zelda. Do đó, nếu như bạn là một fan anime thì không nên bỏ lỡ chỗ này. Bây giờ, mình sẽ tiến vào hang động ở đây để viếng ngôi đền đầu tiên của vùng này. Hệ thống hang động ở đây được chia thành 2 hang. Mình sẽ bắt đầu từ hang số 1. Khi vào hang, mỗi người sẽ được nhận một ngọn nến như thế này, nhưng trong hang tương đối sáng sủa. Nguyên gốc của ngôi đền trong hang này
là do vị shogun đầu tiên của Nhật Bản hạ lệnh xây nên, đó là Yorimoto. Ông hạ lệnh xây giữa tình thế dầu sôi lửa bỏng khi ông đang đối mặt với các thế lực khác trong vùng. Nơi ông chọn làm đại bản doanh là Kamakura, vốn được bao bọc bởi 3 phía là núi, một phía giáp biển. Phía giáp biển lại có đảo Enoshima án ngữ. Do đó, ông đã hạ lệnh cho một nhà sư tên là Mongaku xây đền. Mongaku không phải là một nhà sư bình thường mà là một nhà sư chiến binh và cũng là tâm phúc của Yorimoto. Do đó, Yorimoto cho rằng chỉ có Mongaku mới đủ pháp lực và uy tín để lập đền thờ Benzaiten nhằm trấn yểm hòn đảo này. Khi đến bức tượng Benzaiten này sẽ có 2 ngã rẽ. Một hướng là về một cửa hang được cho rằng thông với núi Phú Sĩ, còn một hướng là sẽ đến đền thờ Benzaiten. Đây là cổng được đồn là có thể thông với một hang động bằng băng ở chân núi Phú Sĩ. Nhưng mà chỗ này thì hiện tại là người ta không cho vào. Chân hang ở đây nó rất là thấp, cho nên là người ta phải vừa đi vừa cúi như thế này. Nhưng mà ở trên thì họ lắp những cái đệm để tránh du khách bị đụng đầu. Và cuối cùng thì mình đã đến nơi, đây chính là nơi sinh ra đền thờ Enoshima. Tất cả những nơi mình đi qua đều bắt nguồn từ chỗ này. Và bây giờ mình sẽ đi tiếp tới hang thứ hai. Thì thường ở Nhật mình đến những cái chỗ này nó sẽ có đóng dấu để có thể check in là mình đã tới đây. Thì khi mà mình đến cổng mình mua vé thì mình sẽ có thể nhận được một cái tờ như thế này. Ở đây nó có cái chỗ ghi là đóng dấu. Ở đây mình sẽ thử đóng dấu cho mọi người thấy. Đây là con dấu ở đây. Thì cái này là mực. Đấy. Đường dẫn từ hang số 1 đến hang số 2 thì có rất là nhiều điểm để ngắm cảnh đẹp. Như các bạn thấy thì nước biển rất là trong. Và bây giờ mình sẽ đi hết cái con đường này thì mình sẽ đến được cái hang số 2. Thì nếu như hang số 1 rất là cổ kính thì hang số 2 nó khá là hiện đại với đèn như thế này. Đây là nơi có tượng thờ Long Thần. Nếu như mà mình đến đây cầu nguyện khi vỗ tay thì sẽ có tiếng gầm của rồng. Mình sẽ đến đây và vỗ tay cầu nguyện. Và cuối cùng thì mình đã đến được đây. Đây là nơi bắt nguồn cho một cái câu chuyện tình yêu rất là buồn. Nhưng mà đó cũng là một trong những lý do nơi đây là cái nơi có thể cầu tình duyên cho cả những cặp đôi đồng tính. Chỗ này có tên là Chigogafuchi, có nghĩa rằng là vực chú tiểu. Thời xưa ở bên Nhật, khoảng trước khi chính thức trở thành nhà sư thì những cái cậu bé thiếu niên từ 12 đến 18 tuổi sẽ trở thành là chú tiểu và giúp việc trong chùa. Thì theo truyền thuyết có một vị chú tiểu, dịch ra tiếng Việt thì có nghĩa là hoa cúc trắng. Tại vì chú ấy đẹp giống như là một đóa hoa cúc vậy. Thì và những cái chú tiểu khi chưa thành nhà sư thì không phải xuống tóc, thì để tóc dài và nhìn rất là đẹp. Thì vì đó là lý do mà các nhà sư ở trong chùa là đều rất là yêu quý cái chú tiểu này, thậm chí là giành giật chú. Nhưng mà chú tiểu lại không thể nào đáp lại được tình yêu của các nhà sư và chú ấy cảm thấy rất là buồn vì cái vấn đề đó. Và cuối cùng là chú ấy đã đến đây và nhảy xuống đây để tự vẫn. Nhưng mà câu chuyện thì chưa dừng lại ở đó. Theo như truyền thuyết, có chỗ ghi là về một vị sư huynh của chú tiểu, hoặc là có một chỗ thì ghi là trụ trì của ngôi chùa đó cũng tới đây để tìm chú tiểu đó. Và khi nhìn thấy cái chiếc dép cỏ để ở trên vực thì người đó cũng quy sinh theo tại đây. Và kết thúc
câu chuyện buồn đó. Nhưng mà ngày đây là một trong những nơi ngắm mặt trời lặn đẹp nhất ở tỉnh Kanagawa, Nhật Bản. Ok, mình vừa mới leo lên từ vực Chú Tiểu và bây giờ mình sẽ trở lại cái ngọn hải đăng để mà mình coi cái ngọn hải đăng thắp đèn. Dù là từ xa nhưng mà các bạn nhìn đi, mình có thể thấy được là ngọn hải đăng nó đã lên đèn rồi. Trước khi mà mình lên đến ngọn hải đăng thì mình quyết định sẽ dừng lại và ăn món đặc sản ở đây. Thì ở đây có một món đặc sản đó là cơm cá bao tử trắng, và mình đã kêu một cái phần cơm cá bao tử trắng với tempura, phần siêu to khổng lồ với giá chỉ có 1.500 yen cùng với lại bia. Đây là craft beer và nó ghi là giới hạn chỉ có vùng này. Và mình sẽ thử bia trước với các bạn. Thì hồi nãy mình có uống một chút rồi, thì cái loại bia này có vị chanh và nó cái vị trái cây nó được đẩy lên, còn cái vị bia thì nó chìm xuống là ở hậu vị. Cho nên khi uống cực ngon, rất là êm. Thật sự là mình nên khuyến khích các bạn sẽ uống thử cái loại bia này. Đó là bia chỉ có vùng này mới có. Ok, mình thử một miếng trước. Đó là tempura rau. Nó là rau củ lăn bột chiên lên, và cái sốt nó hơi ngọt và mặn, cùng với lại tempura họ vừa mới làm nóng cho nó rất là giòn, siêu ngon. Cá quả nhiên là mình có thể cảm nhận được vị tươi của cá, rất là ngọt, nó rất là mềm. Wow. Đó, và cái phần này của mình á thì nó còn có thêm đồ nhắm, những cái loại này để mình bỏ vô lại làm phụ gia, và cũng như là có súp miso khá là đầy đủ. Đây thực sự rất ngon, một cái phần rất là bự và nó rất là đáng tiền. Ok, cơm no rượu say, và bây giờ mình sẽ đến địa điểm cuối cùng trong chuyến hành trình ngày hôm nay, đó là mình sẽ lên hải đăng để mình có thể xem được toàn cảnh ở đây. Và bây giờ mọi thứ, bây giờ trời đã tối hẳn và bây giờ mọi thứ đã lên đèn rất là đẹp. Wow, mình chỉ có thể nói là wow. Cái chỗ này mình đã nghĩ rằng là mình chỉ tới đây để lên cái tháp đó, nhưng mà trước khi tới tháp đó là một cái khu vườn, và có vẻ như đến mùa đông là họ sẽ thắp đèn lên như thế này. Nó rất là đẹp và lãng mạn. Có lẽ là dành nếu như bạn đi cùng với người yêu hay là gia đình thì nó sẽ rất là tuyệt vời. Cuối cùng thì
Cũng đã tới lượt mình để mà xếp hạng được lên đến cái tháp ngọn hải đăng. Đài quan sát chia thành 2 tầng. Tầng 1 có thể ngắm từ bên trong thông qua cửa kính. Tầng 2 thì có thể quan sát trực tiếp bằng mắt thường. Ok, cuối cùng mình cũng đã lên được tới đỉnh tháp. Ok, có vẻ như mình còn có thể đi lên được nữa. Khu này thì nó cao hơn so với đài quan sát hồi nãy và nó hoàn toàn ở ngoài trời, cho nên là không có bị kính che mất tầm nhìn. Và từ chỗ này mình có thể thấy được cả ngọn hải đăng, cái ánh đèn hải đăng chiếu ở trên này. Ok, và cuối cùng mình đã lên trên đỉnh của hòn đảo này, là nơi cao nhất của hòn đảo, và có thể ngắm được toàn bộ thành phố bên dưới. Có lúc đầu mình không quá kỳ vọng vào chỗ này, nhưng mà sự thật là nó đẹp hơn mình nghĩ. Nhất là cái phần chiếu sáng ở đây thì bây giờ mình mới biết được rằng đây là một trong những cái nơi thắp sáng, trình diễn thắp sáng ban đêm đẹp top 3 Nhật Bản. Ok, và bây giờ mình nghĩ là đến lúc mình đi về. Khi bước trên kênh cây cầu trong không khí buổi đêm lạnh giá, tôi quay lại nhìn hòn đảo một lần nữa. Thật khó tin rằng một hòn đảo nhỏ gần bờ như thế này lại ẩn chứa biết bao nhiêu điều thú vị. Từ một ngôi đền nhỏ trong hang đá cho đến những chuyện tình đẹp lẫn bi thảm, rồi đến con phố nhộn nhịp không dứt suốt mấy trăm năm. Ngay cả khi màn đêm buông xuống, hòn đảo vẫn rực sáng như ánh đèn hải đăng. Và có lẽ hòn đảo vẫn sẽ tiếp tục là nơi dẫn lối cho cả những ngư dân và những người hành hương thêm rất lâu nữa.